chồng gần không lấy đi lấy chồng xa gì nữa rồi mai sao cha yêu mẹ già chứ ngủ con chén cơm đôi đũa kỹ trà dân mời lên đi hậu mà con dịch chết chìm thò ta bắt nó cá kìm cắn con mùa sông sâu bên lỡ bên bồi tình anh bán chiếu trọn đời thủy chung mà ơi đừng gả con xa chim kêu dựng mùa biết nhà má ở đâu hầu chiều chiều lo mấy lo ba lo cao chỗ muộn lo già hết duyên còn duyên kẻ đó người đưa hết duyên đi sớm về chưa một mình hầu má ơi con dịch chết chìm thò tay bắt nó cá kìm cắn con hầu dò sông dò biển dễ dò đố ai lấy thước mà đó lòng người bầu ơi thương ấy bí cùng tuy rằng khác giống nhưng chung một vàng anh em như thể tay chân gió đưa cây cải về trời rau răm mở lại chịu đời đắng cay dí dầu nhà dột cột siêu muốn đi cưới vợ sợ nhiều miệng ăn má ơi đừng gả con xa chim kêu dượng hũ biết ở nhà má đâu má ơi đừng đánh con hoài để con thâu cá bầm xài má ăn má ơi đừng đánh con đau để con bắt ngóc hái rau má nhờ chiều chiều chim mà dịch kêu chiều bâng khuâng nhớ mẹ chín chiều ruột đau chim khôn tiếng hót rảnh rang người khôn lời nói dịu dàng dễ nghe ba cô đội gạo lên chùa nãy giờ không bú à cút từ bỏ đã dũng hết trơn rồi kiếm nó con một cô im thâm bỏ bùa cho sư sư về sư ôm tương tư ôm lằng ôm lóng cho sư trồng đầu ai làm cho giả sư sầu cho ruột sư heo như bầu đứt dây công anh xúc tẹp nuôi còm cò ăn cò béo cò dò lên cây
cái cỏ, cái dạt, cái nông. Sao mày cắm lúa nhà ông hỡi cò? Không không, tôi đứng trên bờ hết rồi. Mẹ con nhà nó đổ thừa cho tôi. Ngậm tay con ả hậu, con cò mày đi ăn đêm. Đâu phải cành mềm lộn cổ xuống ao. Ông ơi giỡn tôi mau. Tôi có lòng nào ông hãy sáo măng. Có sáo thì sáo nước trong. Đừng sáo nước đục nữa rồi. Quỷ quái đau lòng cỏ con. Trời cái gì nữa trời ơi sao mà.